Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Chào mừng quý vị và bà con chăn nuôi đã đến với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Giá thịt lợn lập đỉnh giúp cổ phiếu ngành chăn nuôi tăng mạnh. Giá lợn hơi tăng ở cả ba miền đã mang lại lợi nhuận tốt cho các doanh nghiệp chăn nuôi. Trong khi đó, giá thức ăn chăn nuôi đang có xu hướng giảm rõ rệt khi nguồn cung tăng lên. Trong tuần, giá heo hơi ba miền đang giao dịch quanh mức 59.000 đồng đến 67.000 đồng trên 1 kg. Cụ thể, giá heo hơi miền Bắc đang giao dịch ở mức 64.000 đồng đến 67.000 đồng trên 1 kg. Trong đó Bắc Giang và Hưng Yên sau khi tăng 1.000 đồng đến 2.000 đồng trên 1 kg đã lần lượt nâng lên mức giá 65.000 đồng và 66.000 đồng trên 1 kg. Ngoại trừ tỉnh Thái Bình đang neo tại ngưỡng 67.000 đồng trên 1 kg, các địa phương còn lại duy trì giao dịch ổn định trong khoảng 64.000 đồng đến 66.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên trong khoảng 59.000 đồng đến 63.000 đồng trên 1 kg. Ở khu vực phía Nam, giá heo hơi dao động trong khoảng 59.000 đồng đến 62.000 đồng trên 1 kg. Cụ thể tại các tỉnh Hậu Giang, Bến Tre và Sóc Trăng hiện đang neo tại mốc 60.000 đồng trên 1 kg. Cùng mức tăng trên, tỉnh Bình Dương điều chỉnh giá heo hơi lên 61.000 đồng trên 1 kg. Tương tự, sau khi tăng 2.000 đồng trên 1 kg, heo hơi tại Vũng Tàu đang được thu mua ở mức 62.000 đồng trên 1 kg, cao nhất khu vực. Tin tiếp theo, giá trứng tăng sốc. Vài tháng trước, giá trứng gà các loại đều giảm rất sâu. Trứng gà xuất bán tại các trại lúc thấp nhất chỉ 1.600 đến 1.700 đồng một trứng, thì 1 đến 2 tuần nay bất ngờ tăng vọt lên 2.300 đến 2.500 đồng trên một trứng. Với giá này, người chăn nuôi đang có lãi lên đến 800 đồng một trứng. Tương tự, giá trứng vịt chỉ từ mức 2.000 đồng một trứng, nay cũng tăng lên 3.500 đến 3.600 đồng một trứng. Nguyên nhân được những người chăn nuôi giải thích là do những tháng đầu năm giá trứng giảm mạnh, người nuôi không có lời, bỏ đàn làm cho nguồn cung thiếu hụt, kéo giá trứng tăng trở lại. Cùng với đó, do gần đây xuất hiện nhiều thương lái thu gom vịt đẻ với giá cao để chế biến, xuất bán sang Trung Quốc, nhiều người nuôi vịt đẻ thấy có giá nên quyết định bán đàn vịt đẻ, cũng khiến nguồn cung trứng vịt sụt giảm. Một nguyên nhân khác là thời điểm này ở các cơ sở chế biến trứng vịt muối để cung cấp cho các đơn vị làm bánh trung thu cũng đang đẩy mạnh thu mua, làm cho nguồn trứng vịt không còn dồi dào như trước, giá trứng vịt được đẩy lên và kéo giá trứng gà tăng theo. Thưa quý vị và bà con, giá dê chưa có dấu hiệu hồi phục, người chăn nuôi vẫn gồng mình gánh lỗ. Sau thời gian dài rớt giá thê thảm, giá dê hiện chưa có dấu hiệu hồi phục, nhiều hộ chăn nuôi dê vẫn phải gồng mình gánh lỗ. Hiện giá dê đực giống đẹp được thương lái thu mua với giá dao động từ 82.000 đồng đến 84.000 đồng trên 1 kg. Dê thương phẩm 35 kg trở xuống có giá từ 65 đến 68.000 đồng trên 1 kg, thấp hơn 2 đến 3.000 đồng so với cách đây 4 tháng và thấp gần một nửa so với cùng kỳ. Dê trọng lượng lớn hơn được mua giá thấp hơn hoặc không thu mua. Theo nhiều hộ chăn nuôi, giá dê có tăng nhẹ vài ngàn đồng trên 1 kg được khoảng hơn một tuần. Tuy nhiên, những ngày gần đây lại rớt giá như cũ. Cũng theo nhiều hộ nuôi dê lâu năm, chưa bao giờ giá dê thấp và hồi phục chậm như hiện nay. Đây cũng là mức giá thấp kỷ lục so với nhiều năm trước đây. Tin tiếp theo, Hội chợ triển lãm công nghệ ngành thủy sản Việt Nam lần đầu tiên được tổ chức tại miền Bắc. Sáng ngày 5 tháng 7 năm 2023 tại Quảng Ninh, Hội chợ triển lãm công nghệ ngành thủy sản Việt Nam Fistech 2023 đã chính thức khai mạc, mang theo nhiều cơ hội hợp tác, kết nối giao thương cho các doanh nghiệp, đối tác khách hàng và người nuôi thủy sản tham dự. Sự kiện có sự tham dự của các đại diện các bộ, ban ngành cùng các lãnh đạo Hội chăn nuôi Việt Nam, Hiệp hội nuôi biển Việt Nam, Hiệp hội sản xuất kinh doanh thuốc thú y Việt Nam, Khoa Thủy sản Học viện Nông nghiệp Việt Nam, các nhà khoa học, các doanh nghiệp, cơ quan báo chí và người nuôi trồng thủy sản từ nhiều địa phương trên cả nước. Hội chợ triển lãm công nghệ ngành thủy sản Việt Nam 2023 được tổ chức nhằm giới thiệu những sản phẩm, dịch vụ và công nghệ của ngành thủy sản đến với người nuôi trồng, là nơi kết nối giao thương, giao lưu học hỏi kiến thức, kinh nghiệm để áp dụng vào thực tế sản xuất, giúp mang lại hiệu quả cao và bền vững. Trong khuôn khổ của triển lãm Fistech 2023, chiều cùng ngày đã diễn ra lễ khai mạc các phiên hội thảo với chủ đề chính về công nghệ nuôi trồng thủy sản do Phó Giáo sư Tiến sĩ Kim Văn Vạn, trưởng khoa thủy sản, Học viện Nông nghiệp Việt Nam chủ trì hội thảo. Hội thảo có sự góp mặt của các chuyên gia hàng đầu về thủy sản trong và ngoài nước tham gia chia sẻ thông tin, kiến thức với những công nghệ mới nhất của ngành thủy sản, thu hút đông đảo khách tham quan tham dự. Trong phiên hội thảo đầu tiên diễn ra với các chuyên đề nguyên lý, sự khác biệt công nghệ sông trong ao với các mô hình nuôi truyền thống, ươm tôm thẻ chân trắng trong các hệ thống nuôi tuần hoàn, ứng dụng công nghệ trong nuôi tôm thương phẩm, phát triển nuôi biển, nuôi trồng thủy sản bền vững với các giải pháp công nghệ lồng HDPE. Hội chợ triển lãm công nghệ ngành thủy sản Việt Nam Fistech 2023 diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 7 năm 2023 tại Quảng Ninh. Fistech 2023 là sự kiện quy mô lớn
lần đầu tiên được tổ chức tại khu vực miền Bắc. Thưa quý vị và bà con, người Việt dần quay lưng với thịt chó. Ở nước ta, số người bỏ ăn thịt chó ngày càng nhiều. Biểu hiện dễ nhận thấy nhất là các lò giết mổ, các phố thịt chó rơi vào cảnh ế ẩm, vắng khách và phải bỏ nghề. Thống kê từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Nội cho thấy, chỉ riêng năm 2018, sau quá trình vận động, khoảng 30% cửa hàng kinh doanh thịt chó mèo trên địa bàn Hà Nội đã dừng hoạt động, giảm từ 1.100 cơ sở xuống còn 800 cơ sở. Khảo sát của phóng viên cuối tháng 6 cho thấy, các phố từng nổi tiếng với việc buôn bán thịt chó ở Hà Nội như Lê Trọng Tấn ở quận Hà Đông, Tam Trinh ở quận Hoàng Mai, Nhật Tân ở quận Tây Hồ, Đặng Tiến Đông ở quận Đống Đa, hay đoạn đường 32 đi qua địa phận xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, nay chỉ còn 2 đến 3 điểm hoạt động. Lý giải về thực tế ngày càng có nhiều người Việt quay lưng với thịt chó, chuyên gia văn hóa Nguyễn Ánh Hồng, giảng viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền chỉ ra 4 nguyên nhân. Một là sự tác động của truyền thông đại chúng khiến người dân nâng cao nhận thức về bảo vệ động vật. Hai là người Việt khắt khe hơn trong việc lựa chọn thực phẩm tốt cho sức khỏe, không tiềm ẩn dịch bệnh. Ba là nhiều người coi thú cưng như thành viên trong gia đình, thay vì nuôi để bán hoặc giết thịt. Cuối cùng là không ít người bỏ ăn, tạo hiệu ứng dây chuyền. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, thịt chó trực tiếp gây ra sự bùng phát bệnh sán chó, dịch tả và dại ở người, do trong quá trình vận chuyển, hàng triệu con chó không rõ bệnh tật và tình trạng tiêm phòng bị nhồi nhét vào các lồng nhỏ trên xe tải, vận chuyển đường dài đến khu vực giam giữ tập trung hoặc tại chợ, lò giết mổ mất vệ sinh, dễ có nguy cơ lây nhiễm chéo. Theo đó, mỗi cá nhân nên từ bỏ dần thói quen ăn thịt chó để bảo vệ sức khỏe. Riêng các quận, huyện cần tăng cường chỉ đạo quản lý chó nuôi, kê khai đàn chó tại địa phương, hạn chế tối đa chó thả rông, làm tốt khâu tiêm phòng theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin số tiếp theo.